Xin chào các bạn, mình là Sophia. Chào mừng các bạn đến với chuyên mục Conversational American English. Trong chuyên mục này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn những cái câu nói ngắn gọn trong các tình huống giao tiếp cơ bản hàng ngày. Ví dụ như mình nói mình muốn nói cảm ơn, không đơn giản chỉ nói là thank you. Hoặc là mình nói xin lỗi thì không đơn giản chỉ là sorry, mà có những cách nói khác nhau nữa, để cho cái cuộc hội thoại của mình nó thêm sinh động và nó thêm bro ha. Bài đầu tiên hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cách nói mà mình muốn thể hiện cái sự ủng hộ của mình với một ai đó. Có rất nhiều cách nói khác nhau nha các bạn, nhưng mà có 5 cách nói cơ bản mà Sophia muốn giới thiệu với các bạn. Ok, câu đầu tiên mà mình có thể nói đó là I'll stand by you. I'll stand by you có nghĩa là tôi luôn đứng cùng bạn, có nghĩa là tôi luôn luôn ủng hộ bạn đó. I'll stand by you. Ok, number 2, đơn giản hơn. Câu số 2 thì đơn giản hơn. I'm with you. I'm with you. I am with you. I'm with you. Tôi luôn ở bên bạn. Tôi luôn ở bên bạn. Tôi ủng hộ bạn. Ok, I'm with you. I'm with you. I'm with you. Ok, câu thứ ba mà mình có thể nói để thể hiện sự ủng hộ của mình với một ai đó là gì? You've got my support. You've got my support. You've got my support. Bạn có được sự ủng hộ của tôi rồi đó. Bạn có được lá phiếu của tôi rồi đó. Có nghĩa là tôi ủng hộ bạn. Yên tâm đi. You've got my support. You've got my support. You got my support. Ok, cách nói thứ tư. You can count on me. You can count on me. Count on có nghĩa là tin tưởng ha. Count on nghĩa là trust. Bạn có thể tin ở tôi. Bạn luôn luôn có thể tin ở tôi. You can always count on me. You can count on me. You can count on me. You can count on me. Ok, câu cuối cùng mà mình muốn giới thiệu với các bạn hôm nay đó là You can put your trust in me. You can put your trust in me. Bạn có thể đặt niềm tin của bạn ở nơi tôi ha. Bạn có thể đặt niềm tin của bạn ở nơi tôi. You can put your trust in me. You can put your trust in me. You can put your trust in me. Ok, rồi mình cùng ôm lại 5 câu ha. I'll stand by you. I'll stand by you. I'm with you. I'm with you. I'm with you. You've got my support. You got my support. You got my support. You can count on me. You can count on me. You can count on me. You can put your trust in me. You can put your trust in me. You can put your trust in me. Trust me. Okay. So, hy vọng là các bạn sẽ luôn ủng hộ và theo dõi cái kênh YouTube của mình để mình có thêm nhiều động lực để làm nhiều cái video tiếp theo, để chia sẻ với các bạn về cái việc học tiếng Anh để nâng cao cái trình độ tiếng Anh của mình hơn. Ok, see you guys. Bye.